với chủ đề bloom in bravery lễ hội hoa của kenya được tổ chức tại thủ đô nairobi trưng bày hàng loạt những loài hoa đầy màu sắc được trồng chủ yếu ở nước này như hoa hồng hay hoa lan lễ hội là nơi quy tụ những người trồng hoa và những nhà cung cấp hoa có tiếng từ khắp kenya trong khuôn khổ lễ hội cũng có các gian hàng trưng bày các tác phẩm nghệ thuật tuyệt đẹp được tạo thành từ chính hoa tươi Chúng tôi muốn tôn vinh những nhà cung cấp hoa, chúng tôi muốn họ thể hiện khả năng nghệ thuật của mình và muốn người trồng hoa thực sự là một phần của điều này. Vì vậy, đây không nhất thiết chỉ là nơi để bán hàng, mà còn là nơi để chúng tôi có thể giới thiệu tới mọi người những gì chúng tôi đang phát triển ở Kenya trong ngành trồng hoa này. Theo Hội đồng Hoa Kenya, quốc gia này hiện là nước xuất khẩu hoa hồng lớn nhất sang Liên minh châu Âu, với thị phần chiếm tới 38%.